Xin chào, hôm nay mình sẽ hướng dẫn hiệu ứng chân dung bằng văn bản, phiên bản 2. Trước hết, tách phần người mẫu ra khỏi nền. Sao chép đoạn văn bản dưới đây. Chọn công cụ Text, phông chữ, kiểu chữ và Size. Sau đó tạo khung hết toàn bộ ảnh và dán 2 hoặc 3 lần đoạn văn bản vào sao cho tất cả văn bản đầy hết toàn bộ khung hình. Và Window, Character để tùy chỉnh thông số chữ theo ý của bạn. Màu đen. Kích thước chữ 130, khoảng cách chiều cao giữa các dòng là 30. Kéo lớp văn bản xuống dưới lớp số 2. Tại lớp 2, nhấn Ctrl-Alt-G để Clipping Mask lớp này xuống lớp văn bản. Nhấn vào biểu tượng Adjustment, chọn Black and White để chuyển sang trắng đen. Giảm đỏ xuống -33. Vàng xuống 17. Tạo lớp Curve Adjustment, thêm độ tương phản cho bức ảnh bằng cách tăng phần Highlight và giảm phần Shadow. Bên mình còn có nhiều thủ thuật, mẹo hay và tài nguyên về Photoshop. Các bạn có thể truy cập kênh YouTube bên mình nằm ở trong mục hồ sơ. Cảm ơn các bạn.